Rồi các bạn, bây giờ mình sẽ kết nối con này với con FlySky IA6B nha. Phần này thì mình sẽ kết nối phần cứng cho các bạn xem, còn phần setup ở phía trong ấy như thế nào thì anh em có thể là lên YouTube để search và tìm kiếm cái cách setup con này nha. Con này setup dễ, không khó. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ cắm dây trước. Anh em sẽ đếm nè, 1, 2, 3, 4. Rồi, 4 động cơ. Anh em ghim từ trên ghim xuống nha. Mình tiếp tục chọn cái mạch KK 2.1.5 này á, là lý do là con này không cần phải kết nối với máy tính mà nó setup trực tiếp ở trên này luôn, rất là tiện. Setup với máy tính thì nó phải cầm khi một cọng dây nó lu bu lắm, cho nên mình chọn con này setup cho nó dễ. Rồi bây giờ là đến cái này, tới RX thì anh em cắm dây như này nha. Đây, anh em cắm từ 1, 2, 3, 4 nha. Đây, cắm kênh 1, kênh 2, kênh 3, kênh 4 này. Đó, có 4 dây này. Đây 1 dây và đây 3 dây là 4 dây này. Rồi anh em cắm bên trên này. Rồi, cắm chỗ này, cái phần 3 dây này bạn cắm vô đây. Rồi phần 3 dây còn lại này các bạn cắm dọc xuống. Rồi, đen ở trên và trắng ở cuối. Đấy, cắm pin vô, các bạn mở tiếp lên thì sau đó chúng ta vào và cài đặt trong này nha. Cái này thì nó sẽ hơi ồn cho mình sẽ không nói nhiều. Tắt silver này, kênh to này, full này. Đang đánh qua bên phải, bên trái này thì bị ngược này. Right cho left này, đánh phải này, ngược, phải qua trái ngược hết các bạn. Giờ mình chỉnh lại trong này. Phần này anh em lên YouTube xem cho mình nha. Cái này setup dễ lắm, như lúc đầu mình nói ấy, họ hướng dẫn kỹ của mình. Cái này thì mình setup quang làm cho nó nhanh nha các bạn. Để còn làm thì cái vỏ nó chứ lâu lắm.